Xin chào mọi người, mình là Dực, kỹ thuật phụ trách Ruby ở Việt Nam. Chào mừng mọi người đến với series video xác thực với RE Gateway. Series video này sẽ có tổng cộng 4 video ngắn nói về các phương thức xác thực với RE Gateway. Mọi người cùng đón xem nhé. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ làm về phương thức xác thực được ủy quyền, tên tiếng Anh của nó là Authorized Authentication. Phương thức xác thực này có những đặc điểm gì nên áp dụng vào những mô hình nào, các bước cấu hình ra sao? Mời các bạn cùng theo dõi nhé. Đầu tiên, để xác thực với RE Gateway, mình cần chuẩn bị những thiết bị sau. Một bộ Gateway. Trong bài này, mình chuẩn bị đó là mã EG105G-P và một bộ phát sóng Wi-Fi RAP2200. Rồi, khâu chuẩn bị coi như đã xong. Giờ mình sẽ chuyển qua phần mô hình và yêu cầu triển khai. Về mô hình, như các bạn có thể thấy, góc phải màn hình của mình có hai vùng mạng khác nhau. Một vùng mạng dành cho nhân viên công ty tên là Office với giải IP là 192.168.30.0/24 và một vùng mạng khách tên là Guest có giải mạng là 192.168.20.0/24 và yêu cầu như sau. Tất cả các khách viếng thăm khi kết nối tới mạng Guest đều phải cần xác thực trước khi truy cập Internet và mạng Guest không được phép truy cập vào tài nguyên nội bộ của công ty. Có nghĩa là mạng Guest này sẽ bị cô lập, chỉ có thể kết nối đi Internet thôi. Đó là mô hình và yêu cầu triển khai. Tiếp theo mình sẽ chuyển sang phần mô tả về phương thức xác thực. Với phương thức xác thực được ủy quyền Authorized Authentication của RE sẽ có hai dạng client như sau. Authentication IP, đó chính là IP của khách kết nối đến mạng Guest và IP này cần phải xác thực trước khi truy cập Internet. Authorized IP là IP của admin hoặc của người kiểm duyệt, người có quyền xác thực cho khách truy cập Internet. Mỗi khách sau khi truy cập vào mạng Guest sẽ tự động pop up lời chào, thông báo và một mã QR code ngẫu nhiên trên màn hình thiết bị. Khách cần gửi mã QR code đó cho admin hoặc người kiểm duyệt để xác thực, sau đó mới có thể kết nối đến Internet. Đó là mô tả về phương thức xác thực. Giờ mình sẽ chuyển qua các bước cấu hình. Có 3 bước như sau. Bước thứ nhất là tạo VLAN cho mạng văn phòng và mạng khách. Bước thứ hai là tạo hai SSID văn phòng và khách và sau đó mapping vào VLAN 30, VLAN 20 mà mình đã tạo trước đó. Bước thứ ba là cấu hình xác thực trên RE Gateway ở trong mục Advanced Authentication Authorized. Và cuối cùng là kiểm thử xem là mình đã cấu hình đúng hay chưa. Rồi, giờ mình sẽ chuyển qua phần cấu hình thực tế để cho các bạn thấy. Trước hết là cần đăng nhập vào RE Gateway. Đây mình đã đăng nhập sẵn vào RE Gateway có IP là 192.168.1.141. Rồi bước 1 là mình sẽ cấu hình VLAN trong mục Router Basic LAN. Như các bạn có thể thấy là mình đã tạo sẵn VLAN 20 và VLAN 30 cho mạng khách và mạng văn phòng. Và hai VLAN này mình đang để là cấp phát DHCP động. Rồi cấu hình VLAN đã xong, giờ mình sẽ chuyển sang phần cấu hình SSID. Để cấu hình SSID thì các bạn chuyển sang cái menu Wireless Wi-Fi. Trong Wi-Fi List mình có thể thêm một SSID ở đây bằng cách nhấn vào nút Add này để thêm. Ở đây là mình đã cấu hình sẵn cái SSID Office và mapping nó vào VLAN 30 cho mạng văn phòng. Và để cấu hình mạng Guest thì các bạn chuyển sang phần Guest IP, Enable Guest IP lên, Guest Wi-Fi lên. Rồi điền tên SSID và mapping nó vào VLAN 20 cho mạng Guest. Rồi như các bạn có thể thấy là đây trong danh sách SSID thì đã có SSID của Office và SSID của Guest tương ứng với các VLAN 30 và 20 cho mạng văn phòng và mạng khách. Mạng văn phòng thì mình có để phương thức xác thực là nhập mật khẩu và mạng Guest thì mình đang để là Open để xác thực với RE Gateway. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển sang bước cấu hình phương thức xác thực. Để cấu hình phương thức xác thực, các bạn quay lại phần Router Advanced Authentication và chọn phương thức xác thực là Authorized Authentication. Enable phương thức xác thực này lên.
nhập các thông tin cần thiết. Như ở đây, phần pop-up message thì mình sẽ đăng nhập là Welcome to Ruzi. Authentication IP chính là IP của mạng khách. Các bạn chú ý nhé. Phương thức xác thực ở trên VE Gateway sẽ xác thực dựa trên địa chỉ IP, nên các bạn nhớ nhập đúng IP của mạng khách vào trong mục Authentication IP. Ở đây mình nhập từ 20.2 đến 20.254 luôn. Có nghĩa là toàn bộ IP trong cái giải mạng khách này khi mà truy cập Internet thì cần phải được xác thực trước của người quản trị, người kiểm duyệt. Limit online duration, đó là giới hạn thời gian online của mạng khách. Thời gian được tính bằng phút, mặc định là 60 phút. Có nghĩa là sau 60 phút thì khách sẽ phải xác thực lại để kết nối lại mạng khách. Nếu mà các bạn để disable, tắt nó đi thì có nghĩa là khách sẽ có thể online mãi mãi. Ở đây các bạn có thể bật hoặc tắt hoặc là điều chỉnh cái thời gian cho nó hợp lý tùy theo yêu cầu của công ty. Authorization IP chính là IP của người admin, người kiểm duyệt. Ở đây mình để nó nằm trong giải 30.10 đến 30.30. Rồi sau khi nhập hết tất cả các thông tin thì các bạn nhấn vào Save để lưu lại cấu hình. Các bạn thấy rất là đơn giản đúng không? Cấu hình xác thực trên Ruby Gateway với giao diện web rất là trực quan, dễ hiểu và thực hiện nhanh chóng chỉ trong vài phút. Lý thuyết thì nhiều, mô tả thì nhiều chứ phần thực hành, phần thực hiện thì nó tương đối là dễ. Rồi, bây giờ mình sẽ chuyển sang phần xác thực để mình kết nối điện thoại của mình vào đây đã. Đây, điện thoại này sẽ đóng vai trò là điện thoại của admin. Giờ mình sẽ kiểm tra IP của điện thoại này. Như các bạn có thể thấy là điện thoại này mình đang kết nối đến mạng Office, có IP là 192.168.30.11. Nó đã nằm trong cái giải IP của admin đây rồi, từ 10 đến 30. Rồi tiếp theo mình sẽ lấy một điện thoại khác kết nối vào mạng guest. Mình sẽ lấy một điện thoại khác kết nối vào mạng guest. Rồi cái này cũng đang kết nối Office, giờ thì mình sẽ chuyển sang kết nối vào mạng guest để xem điều gì xảy ra. Rồi ngay lập tức sẽ hiện ra một pop-up thông báo như mình đã cấu hình trước đó và một mã QR code. Bây giờ mình sẽ phải xác thực, mình là admin, mình sẽ phải xác thực cho người khách này kết nối Internet. Rồi các bạn có thể sử dụng bất kỳ một cái ứng dụng quét mã QR code nào có sẵn trên điện thoại, hoặc là ngay cả bạn có thể sử dụng chính cái camera của điện thoại để quét cũng được. Trong phần video này mình sẽ dùng cái ứng dụng Ruzi Cloud để mình quét. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái phần quét mã QR lên, quét để xác thực cho khách. Đã quét xong. Rồi xác thực thành công trên màn hình của mình. Giờ mình sẽ chuyển sang xem màn hình của máy khách. Rồi máy khách đã kết nối, xác thực thành công và đã thông báo là kết nối. Giờ mình sẽ mở một cái trang web để kiểm tra. Mình mở YouTube chẳng hạn. Đó, máy khách đã kết nối được Internet. Đó là toàn bộ các bước thực hiện. Vậy giải pháp xác thực được ủy quyền Authorized Authentication nên được áp dụng vào những kịch bản nào, những yêu cầu như thế nào?
thì các bạn có thể thấy phương thức xác thực được ủy quyền đòi hỏi người quản trị, người kiểm duyệt của công ty xác thực cho khách trước khi có thể kết nối Internet. Đó là một phương thức khá là bảo mật và đảm bảo tính an toàn, nên có thể áp dụng với các trung tâm nghiên cứu, các trung tâm công nghệ, nhà máy, văn phòng tài chính và các công ty đòi hỏi tính bảo mật cao. Hy vọng video này sẽ giúp các bạn hiểu thêm về giải pháp xác thực trên RE Gateway để có thể tư vấn, triển khai và hỗ trợ khách hàng. Video đến đây là kết thúc. Anh em có bất kỳ câu hỏi, thắc mắc gì có thể để lại ở phần bình luận. Mình sẽ trả lời sớm nhất có thể. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.